ngon thế mà giờ mất đấy nhỉ. Này cái cây nhận cho anh 1 triệu kia ngon thế. Để mua đề xuất 1 triệu làm 3 ngày làm 200 đô. Cũng làm đi mất đề xuất đâu, chắc nó bị gà ít gì sao. Lần mở đéo thấy gà được, không có gà hay gì. gà làm cái gì Thế nó không thích gì thay đổi gà. thay đổi gà thì gà nó thì thằng chủ mình coi như là làm công ăn lương cho nó, trước tâm làm ăn công ăn lương cho nó, tâm làm thế mà không đổi gà đây, cái tiền tháng về thằng chủ cũ ở bên đấy thế thôi giờ biết làm nào. Đây là anh ấy đô Vừa được tiền kênh vừa được tiền anh đô đang khởi anh Alibaba khởi. Anh mà được tiền thì chắc giờ anh đã nghỉ lâu rồi. Đát của anh kinh khủng lắm rồi, mỗi tháng trung bình 5k mà làm 1 năm mới sạch là cái đó kinh nghiệm gì. Cái kênh gì đó kinh nghiệm cái phần chiếu này hết rồi đâu 2 giờ rồi. không 22 giờ mà. Bác sĩ lên lịch sống rồi 22 tháng 5 đúng 22 giờ mà giờ mới có 14 giờ. xoay nó không có đâu. Ở đây trên trang chủ nó hiện mỗi cái thằng này này. Chưa chưa hiện cái thằng này, vẫn lát nữa, hiện mỗi thằng khu vẫn lát đây đâu đây thoát ra chắc chưa lên. này phải tải từ xe từ ấy về xong mình ghép thì mình biết mình biết là cái nào lên cái nào không. Đây toàn tải lại của nó xong dưới luôn tên này dần đéo biết là cái tập nào mà ghép cái tập nào. Đấy một hoa Luôn một xe của nó chứ tải về lâu lắm, tải lại về không gì mà tải về nhập thôi rồi một lần nữa cho làm thì thôi chị. Tải về chợ nó đập thì đéo đâu chả đập nhỉ. Đập thì lúc đó chả đập thì cũng là một sâu cả. Hay bị lỗi này. Sang cái này chạy ra xong. Khánh bên Khánh làm đá cái kinh mình giờ nó mong me làm về này. Đây cái này lại tải được này này, đúng rồi này, tải ngoan chưa đấy. Này thì đỡ phải chờ chứ đấy nhanh nhưng mà tùy ấy tùy sâu hay tùy đéo gì ấy. Không phải cái nào cũng được đâu. Đi vào đây về đây rồi. hôm qua gửi ảnh một kênh này kênh nào nó lấy về chúng nó làm Đâu
đâu kênh nhỉ? Cái kênh Rồi gửi sang đây. Gửi sang đây. nó lấy về Đấy của mình nhá. ờ, Nó lấy thế nào mà lấy giống mà thành nên. đây hỏi kênh này với kênh nào đây? 1 triệu. Mà bắn đây hay là mình gửi sang đây. Thì lên đi. Ừ. Lấy cả thùng của mình luôn. Sau này